Bạn có biết rằng chi phí khám chữa bệnh ở Việt Nam so với thế giới là rất dễ chịu hay không? Và mỗi năm có bao nhiêu người đang đến Việt Nam để chữa bệnh? Hay như chuyện có người Việt Nam sang nước ngoài chữa bệnh, nhưng khi vào đến phòng mổ thì bác sĩ thực hiện ca phẫu thuật ấy lại chính là một bác sĩ từ Việt Nam bay sang làm cho đối tác nước ngoài. Rồi bạn có nghe những Việt kiều sang Mỹ nhưng phải nhập viện, cuối cùng không đủ tiền điều trị, khuynh gia bại sản. Có những người thậm chí còn xin quyên góp từ trong nước hoặc bỏ cuộc. Sau tất cả những điều đó, Việt Nam hiện nay đang có cơ hội để trở thành một cường quốc du lịch y tế. Trước khi nói về Việt Nam, hãy hình dung xem các nước khác đang khám chữa bệnh với chi phí như thế nào. Hãy tưởng tượng một câu chuyện như thế này. Một người Mỹ sống ở một quốc gia có nền y tế thuộc top đầu thế giới. Một ngày đẹp trời anh này mới đi khám răng. Bác sĩ nhìn qua, gõ vài cái rồi phán 5.000 đô cho một chiếc. Nghe xong thì tim đập nhanh hơn cả lúc chạy bộ. Nhưng chưa hết, muốn làm luôn à? Xin lỗi, lịch kín rồi, mời anh đặt lịch và vài tuần sau quay lại. Răng thì vẫn đau vẫn nhức. Lúc này anh ta về nhà mở điện thoại lướt mạng xã hội, đập vào mắt là một video. Sang Việt Nam làm răng, giá chỉ khoảng 1.000 đô la Mỹ. Bác sĩ tay nghề cao, làm xong còn được du lịch Vịnh Hạ Long, ăn phở, uống cà phê trứng. Anh này ngồi nghĩ một lúc, bay sang Việt Nam, ở khách sạn vài ngày, ăn chơi một chút, vừa rẻ lại vừa được đi chơi, và thế là anh ta đặt vé máy bay. Đó chính là du lịch y tế. Nghe qua thì tưởng cao siêu, nhưng thực ra cũng rất đơn giản. Đó là đi chữa bệnh kết hợp với đi chơi. Và điều đáng nói là xu hướng này đang bùng nổ mạnh đến mức khiến cả ngành du lịch lẫn ngành y tế phải đứng ngồi không yên. Tất cả đều đang nhập cuộc. Nếu phải giải thích một cách đơn giản nhất thì du lịch y tế là việc bạn ra nước ngoài để chữa bệnh, làm đẹp hoặc kiểm tra sức khỏe, rồi kết hợp luôn với nghỉ dưỡng, tham quan, trải nghiệm văn hóa. Ở một quy mô nhỏ hơn, nó giống như bạn ở các tỉnh lên, ở quê hương của mình, lên Hà Nội hay lên đâu đó, khám chữa bệnh, sau đó thì đi chơi. Cái này thì các bậc phụ huynh bây giờ hay được con cái làm cho lắm. Nó không chỉ dành cho những ca bệnh nặng như là phẫu thuật tim hay ung thư, mà còn phổ biến với những thứ như là làm răng, chăm sóc da, nâng mũi hay đơn giản là đi khám tổng quát, nhưng ở tầm quy mô quốc gia. Thật ra thì ngành này nó cũng không phát triển vì một lý do cao siêu nào cả, mà vì những vấn đề rất thực tế. Người ta đi chữa bệnh ở nước ngoài chủ yếu vì 3 thứ. Đầu tiên là tiền, thứ hai là thời gian và thứ ba là trải nghiệm. Và 3 yếu tố này khi đặt cạnh nhau tạo thành một combo cực kỳ hấp dẫn. Tiền là yếu tố đầu tiên là tiền đâu? Đó là sự chênh lệch về tiền giữa các quốc gia, đó là thứ khiến nhiều người phải suy nghĩ lại. Cụ thể đây là tiền khám chữa bệnh. Ví dụ một ca cấy implant ở Mỹ có thể lên đến 5.000 đô, nhưng ở Việt Nam chỉ khoảng từ 1.000 cho đến 1.200 đô. Phẫu thuật robot ở Mỹ có thể lên đến hơn 20.000 đô, nhưng ở Việt Nam từ khoảng 5.000 đến 7.000 đô. Tức là tiết kiệm từ khoảng 50%, thậm chí có những ca đến 90%. Nói thẳng ra thì có những trường hợp chữa bệnh ở nước ngoài còn rẻ hơn cả chữa bệnh ở nhà nếu mà cộng cả tiền đi du lịch vào rồi. Yếu tố thứ hai đó là thời gian. Ở các nước phát triển thì hệ thống y tế thường quá tải. Muốn khám, muốn phẫu thuật phải đặt lịch và chờ đợi. Có những ca phải đợi vài tháng, thậm chí là cả năm. Trong khi đó ở Việt Nam và nhiều nước Đông Nam Á, quy trình nhanh hơn, linh hoạt hơn. Khách quốc tế đến là đón, đến là khám, là làm luôn. Và yếu tố thứ ba, cái này thì nó liên quan đến trải nghiệm. Ở nhiều nơi đi bệnh viện là một trải nghiệm căng thẳng và lạnh lẽo. Nhưng ở các quốc gia phát triển du lịch y tế, người ta biến việc chữa bệnh thành một hành trình dễ chịu hơn. Làm xong một ca thẩm mỹ có thể ra biển mà chơi mà nghỉ dưỡng. Khám xong sức khỏe có thể đi tham quan, ăn uống, tận hưởng. Tâm lý của người đi chữa bệnh vì thế cũng nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. 3 yếu tố này kết hợp gồm có tiền, thời gian và trải nghiệm khiến du lịch y tế không chỉ là một lựa chọn mà bây giờ đang trở thành một xu hướng toàn cầu. Ở Việt Nam bây giờ nhiều người có tiền cũng đi du lịch y tế và sang nước ngoài, phổ biến thì sang Singapore. Nếu mà nhìn ra quy mô của ngành này, bạn sẽ hiểu vì sao các quốc gia lại đổ xô vào cuộc chơi du lịch y tế. Doanh thu bảo hiểm y tế quốc tế được dự báo tăng khoảng 32 tỷ đô la Mỹ năm 2025 lên 40 tỷ đô la Mỹ năm 2030. Riêng Đông Nam Á là khu vực tăng nhanh nhất của toàn cầu. Dự kiến sẽ chiếm khoảng 40% thị trường toàn cầu, tức là người ta rất thích đến đây để du lịch y tế. Chúng ta thấy con số này không chỉ lớn mà còn tăng rất nhanh. Nó giống như một mỏ vàng đang được khai thác và ai vào sớm làm bài bản sẽ chiếm lợi thế rất lớn. Đó là lý do vì sao các quốc gia trong khu vực không chỉ phát triển bệnh viện mà còn xây dựng cả hệ sinh thái du lịch y tế, visa, khách sạn, vận chuyển đến trải nghiệm sau khi điều trị. Và trong cuộc đua này, Đông Nam Á là một chiến trường nóng. Thái Lan, Singapore, Malaysia, đây đều là những cái tên nổi bật. Thái Lan có thể coi là ông vua du lịch y tế. Họ làm rất bài bản từ cơ sở vật chất cho đến dịch vụ.
bệnh viện không khác gì khách sạn 5 sao, có đội ngũ phục vụ quốc tế chuyên nghiệp, marketing siêu mạnh, kiếm hàng tỷ đô mỗi năm từ cái ngành này. Singapore thì đi theo hướng cao cấp, công nghệ hiện đại, bác sĩ giỏi tiêu chuẩn quốc tế. Giá thì rất là cao nhưng đổi lại là sự tin tưởng tuyệt đối. Malaysia thì nằm ở cái chỗ giữa, giá thì mềm hơn Singapore nhưng vẫn đảm bảo chất lượng, thu hút được nhiều khách từ Trung Đông và các nước lân cận. Malaysia thì hút nhiều khách từ Trung Đông bởi vì đây là một quốc gia Hồi giáo. Ngoài Đông Nam Á thì Hàn Quốc cũng nổi lên như một thủ phủ thẩm mỹ. Seoul trở thành điểm đến của hàng triệu người muốn làm đẹp và người Việt Nam sang đây làm đẹp cũng rất nhiều. Ấn Độ thì đi theo hướng giá rẻ và quy mô lớn, thu hút hàng trăm nghìn bệnh nhân quốc tế mỗi năm. Thế thì chúng ta nhìn vào đây thì Việt Nam chắc chắn không phải là nước dẫn đầu rồi, nhưng chúng ta có một lợi thế rất đặc biệt. Chúng ta đi sau nhưng học cách làm của tất cả những người đi trước, tức là được rút kinh nghiệm. Thế thì Việt Nam có những lợi thế gì? Thì Việt Nam, cái hay của Việt Nam đó là được nhìn, được học và quan trọng nhất là tránh được những sai lầm mà những nước đi trước đã vấp phải. Theo ước tính của Bộ Y tế, mỗi năm có khoảng 300.000 lượt người nước ngoài đến Việt Nam khám và chữa bệnh và con số này vẫn đang tăng đều qua từng năm. Hiện tại thì quy mô du lịch y tế ở Việt Nam được ước tính khoảng 700 triệu đô la Mỹ, chưa phải là quá lớn, nhưng dự báo có thể đạt đến 4 tỷ đô vào năm 2033, tức là tăng khoảng 6 lần trong chưa đầy 10 năm. Trong các ngành kinh tế thì tốc độ tăng trưởng như vậy là lớn lắm rồi và cực kỳ hiếm. Lợi thế Việt Nam là gì? Một trong những lợi thế rõ ràng nhất của Việt Nam đó là giá, đó là tiền. Nhưng cần phải nói cho đúng, giá ở đây không phải là giá rẻ mà là giá hợp lý so với chất lượng. Nhiều năm trước thì người ta hay có định kiến rằng y tế giá rẻ thì đồng nghĩa với chất lượng thấp, nhưng điều đó đang dần thay đổi. Hiện nay tại Việt Nam, các kỹ thuật y học tiên tiến như là can thiệp tim mạch, thụ tinh trong ống nghiệm, ghép tạng hay phẫu thuật robot được triển khai rộng rãi tại các bệnh viện lớn và cũng rất là uy tín. Chi phí thì thấp hơn rất nhiều so với Mỹ hay châu Âu, nhưng quy trình và tiêu chuẩn ngày càng tiệm cận quốc tế. Thậm chí có những lĩnh vực có thể nói là khiến cho thế giới cũng phải nể phục. Bạn có biết đó là lĩnh vực nào hay không? Nhưng nếu chỉ có giá rẻ thì chưa đủ để giữ chân bệnh nhân quốc tế, bởi vì khám chữa bệnh dù sao cũng phải là an toàn và an tâm. Thế nên chúng ta có yếu tố quan trọng nhất, thậm chí có thể nói là linh hồn của cả hệ thống, đó chính là con người, cụ thể là đội ngũ bác sĩ Việt Nam. Và đây chính là điểm mà nhiều người nước ngoài bất ngờ nhất. Bác sĩ Việt Nam không chỉ giỏi mà còn rất linh hoạt và giàu kinh nghiệm thực chiến. Nhiều người được đào tạo bài bản ở nước ngoài, từng làm việc trong môi trường quốc tế rồi quay về nước. Họ không chỉ mang theo kiến thức mà còn mang theo cả tư duy hiện đại trong điều trị. Điều đặc biệt là bác sĩ Việt Nam thường phải làm việc trong điều kiện không phải lúc nào cũng lý tưởng, nói thẳng ra là khó khăn. Nhưng mà chính điều đó lại rèn cho bác sĩ Việt Nam kỹ năng xử lý tình huống rất nhanh và rất là thực chiến. Có những ca bệnh phức tạp đòi hỏi sự linh hoạt và quyết đoán, nhưng đây lại chính là điểm mạnh. Không phải ngẫu nhiên mà đã có những ca can thiệp cực kỳ khó như can thiệp tim bào thai hay phẫu thuật phức tạp được thực hiện thành công tại Việt Nam, khiến cả thế giới phải chú ý. Như vậy là bác sĩ Việt Nam không chỉ học giỏi mà còn phải làm thật tốt công việc của mình và thực sự là đã làm được. Và khi chất lượng y tế đã đủ mạnh thì du lịch sẽ bổ sung phần còn lại. Việt Nam có một lợi thế mà không phải nước nào cũng có thể kết hợp trọn vẹn giữa y tế, du lịch và ẩm thực. Một bệnh nhân sau khi điều trị không phải nằm lì ở trong phòng bệnh mà có thể ra biển để chơi, nghỉ dưỡng, đi dạo phố cổ hay đơn giản là ngồi vỉa hè đá một bát phở. Trải nghiệm đó vừa giúp phục hồi thể chất, vừa giúp tinh thần sảng khoái, thoải mái hơn rất nhiều. Và đôi khi chính cái cảm giác dễ chịu đó lại là thứ khiến họ muốn quay trở lại. Như vậy là chúng ta hãy thử cộng lại tất cả những yếu tố này. Giá thì hợp lý, bác sĩ thì giỏi và du lịch thì hấp dẫn. Nó kết hợp lại tạo ra một lợi thế rất riêng của Việt Nam. Việt Nam hiện tại chưa phải là nước đi đầu, nhưng lại đang có cơ hội để trở thành một trong những điểm đến đáng chú ý nhất. Và nếu tận dụng tốt, câu chuyện một anh Tây sang Việt Nam làm răng rồi kể cho cả thế giới nghe sẽ không còn là chuyện hiếm mà là chuyện bình thường. Việt Nam không đứng yên nhìn cơ hội trôi qua. Nhà nước đã bắt đầu xây dựng chiến lược phát triển du lịch y tế. Các mô hình kết hợp bệnh viện, khách sạn và nghỉ dưỡng đang được thí điểm tại những nơi có thế mạnh như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Khánh Hòa. Tức là Việt Nam đang chuyển dần từ mô hình có gì bán nấy sang thiết kế hoàn chỉnh cho khách quốc tế. Một combo đến chữa bệnh và du lịch chứ không phải là khách tự tìm đến bệnh viện rồi lại tự tìm đến cái điểm du lịch của mình. Dù có tiềm năng lớn nhưng Việt Nam cũng có những điểm yếu cần khắc phục. Thương hiệu là một vấn đề. Ví dụ như là khi nhắc đến thẩm mỹ người ta sẽ nói đến Hàn Quốc, khi nhắc đến điều trị người ta nghĩ đến Singapore, thì Việt Nam vẫn chưa có một hình ảnh rõ ràng trong mắt của quốc tế để mà định hình. Tiếp theo đó là mức độ quốc tế hóa. Mức độ quốc tế hóa ở đây được hiểu là phục vụ khách nước ngoài, thì không phải bệnh viện nào cũng có hệ thống phục vụ khách nước ngoài chuyên nghiệp. Ngôn ngữ, quy trình, dịch vụ thì hầu như vẫn đang được sử dụng để phục vụ khách Việt Nam là chính.
Cuối cùng thì khách quốc tế họ cần một trải nghiệm trọn gói. Từ lúc xuống sân bay cho đến lúc lên giường bệnh, mổ xong, điều trị xong và về nước. Việt Nam vẫn đang trong quá trình hoàn thiện điều này. Như vậy, du lịch y tế là một ngành rất đặc biệt. Nó không ồn ào, nó không sốt nóng như bất động sản hay chứng khoán. Nhưng nó là một thứ mà rất nhiều ngành khác không có. Dòng tiền thì ổn định, giá trị thì cao và ít rủi ro. Bởi vì cuộc sống bây giờ ai cũng muốn quan tâm, ai cũng muốn chăm sóc đến sức khỏe của mình. Việt Nam đang có đủ nền tảng để phát triển ngành này. Giá cạnh tranh, tay nghề bác sĩ tốt, du lịch mạnh. Điều còn thiếu là một số cái như đã nói rồi. Nếu làm tốt, Việt Nam hoàn toàn có thể trở thành một cường quốc du lịch y tế trong tương lai, thu về hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì sự quan tâm. Và nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like cũng như đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.